Hi. Ôi có một chiếc xe máy phía kia chạy xí. Rồi. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Và hôm nay là một ngày khá là đẹp tại vì trời nắng rất là đẹp. Hôm nay mình sẽ đi tham quan cái trang trại cừu nè, đi suối nước nóng nè, và đi qua cái cung đường đèo đẹp nhất nhì ở Đài Loan nữa. Và sáng nay mình chọn một món ăn sáng rất là đặc biệt. Trên tay mình là một cái quẩy khổng lồ, và ở trong đây có cái trứng nè, họ có chiên trứng bỏ vào trong và để vào đây 2 cây xúc xích, rắc vào đây một ít tiêu và một xíu tương ớt. Một món ăn sáng rất là kiểu đơn giản ha. Và mình thấy món này rất là phổ biến ở đây, mọi người thường bán cái này buổi sáng thôi. Ở đây mình thấy chú này đang cắt cái bột ra nè. Cái bột này nó sẽ nó là một loại bột mì. Trong đây đã có một xíu hành lá rồi và bỏ vào chiên nổi lên nè. Thật ra bên đây quẩy bình thường họ sẽ chiên giòn, còn cái bột này nó sẽ mềm hơn. Nó mềm và nó kiểu cái ruột nó nhiều hơn là cái quẩy. Cái quẩy thì nó sẽ bọng hơn và nó giòn hơn. Ở đây buổi sáng thì mọi người cũng hay ăn quẩy với lại sữa đậu nành, chấm quẩy hoặc sữa đậu nành thôi. Quẩy giòn xong chấm sữa đậu nành rồi ăn sáng thôi. Còn món này mình thấy giống như là một cái kiểu sáng tạo mới, xong chiên lên nó sẽ nở ra. Là mình nhớ mấy món bánh mì chiên hồi nhỏ dưới quê mẹ mình hay làm để mỗi sáng ăn sáng quá. Bỏ một xíu tương ớt nè. Đơn giản ha, bỏ trứng vào. Một cái xúc xích chiên. Một ổ như vậy được 2 cái luôn. Một ổ này là 45 đồng. 45 đồng thì đâu đó khoảng tầm 35 ngàn tiền Việt Nam mình cho một ổ bánh như vậy. Một xíu tiêu. Xong. Đây là một tiệm ở gần khách sạn của mình. Và mình ra đây để ăn sáng, chứ này bán buổi sáng thôi. Dạ. Mình có kêu thêm phần trà. Xí. Dạ. Và mình có mua thêm một cái ly sữa đậu nành ở đây nữa. Sữa đậu nành là hình như là 15-20 đồng gì đó một ly. Ở phía trong thì sẽ có trứng, có xúc xích chiên, rắc một xíu tiêu và có tương ớt ở bên này. Kích thước của nó cũng sẽ tương đương với lại cái bánh mì miền Trung của mình á, bánh mì Hội An hoặc là bánh mì Đà Nẵng. Giờ ăn đây. Ăn cái này làm nhớ bánh mì dồn trứng hồi xưa quá. Cái quẩy khá là mềm. Nó giống như bánh tiêu hơn. Cái vị nó không có cứng giống như quẩy bình thường đâu. Rất là thơm hành. Và ăn với trứng nè, cộng với một xíu tiêu cũng như xúc xích ở trên. Cái vị y chang làm mình nhớ tới cái thời hồi xưa là sinh viên á, mình hay mua bánh mì dùng ốp la á. Hồi xưa mua có 3-4 ngàn một ổ thôi. Nhưng có điều khác là cái quẩy này nó mềm hơn, chứ nó không có giòn như bánh mì của mình. Và nó cũng khá dầu hơn nữa. Một món ăn sáng rất là bình dân và kiểu khá là đơn giản ha. Mình có kêu thêm một cái ly sữa đậu nành ở đây. Thường ăn cái này mình hay uống với sữa đậu nành. Đây là ly sữa đậu nành của mình, sữa lạnh. Bây giờ mình sẽ tập trung ăn tiếp cái quẩy của mình đây. Xong rồi mình sẽ đi tham quan làng cừu nè, cái trang trại cừu nè, và đi qua cái cung đường đèo đẹp nhất nhì ở Đài Loan nữa. Vậy nha, mọi người chờ xíu, có gì trên đường đi mình sẽ quay lại chia sẻ mọi người. Hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đến nông trại Chiên Giên, trang trại nuôi cừu nổi tiếng nhất Đài Loan. Từ phố Lý đến nông trại Chiên Giên chưa tới 40 cây số đường đèo, cho nên chỉ đi hơn 1 tiếng đồng hồ thôi. Ngồi xe máy nhưng mà cảm giác rất là dễ chịu nha, vì không khí trong lành, mát mẻ. Hai bên là rừng cây xanh bạt ngàn. Mọi người có nhìn thấy cái đường hầm mà mình đi qua không? Đó là một trong những cái hầm mà kiểu người ta xây lên để mà chống đá lở. Đá đất ở trên sườn núi nó sẽ lở xuống như cái eo như vậy, và nó sẽ lăn ở phía trên nắp hầm mà nó lăn xuống vực luôn, chứ nó sẽ không có làm ảnh hưởng tới phương tiện giao thông. Hú hồn hú vía cái bà mà Manacan. Phố Lý thì nằm ở độ cao khoảng 700m, còn trang trại cừu này thì nằm ở độ cao hơn 1700m lận. Cho nên với 1000m trên là độ cao thì mọi người sẽ cảm nhận được sự thay đổi rất là rõ ràng của cảnh quan và nhiệt độ. Nếu mà đi khoảng tháng 11 vào mùa thu
thì cả cánh rừng sẽ chuyển dần sang màu vàng và đỏ, đẹp dữ lắm. Nhưng mà cái lúc mà mình đi là tháng 10 cho nên thành ra cây cối nó chưa kịp chuyển màu, nó chỉ có một vài cây nó mới hơi lơ lơ thôi. Khi nào mà mọi người nhìn thấy mấy bạn thông rì rào là biết ngay là đến Đà Lạt, lộn, đến Trang Trại Cừu rồi đó. Mà thiệt lòng ở đây không khí nó cũng lạnh y chang ở Đà Lạt Việt Nam mình luôn, mát rượi à. Cũng vì nó mát mẻ, cộng với có mấy cái cánh đồng cỏ xanh rờn, núi non hùng vĩ, cho nên nơi đây còn được mệnh danh là Thụy Sĩ thu nhỏ của Đài Loan. Nhưng mà những thứ này là do con người tạo ra để thu hút du lịch thôi. Cho nên cái mà Khoai thích ở đây nhất vẫn là ẩm thực. Đồ ăn ở đây rất là nhiều rau tươi và nêm nếm rất là thanh đạm á, thanh đạm hơn hẳn ở dưới đồng bằng. Mà từ từ đi, để cái vụ đồ ăn lát nữa cuối clip mình sẽ giới thiệu sau. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu khám phá Trang Trại Cừu trước cái đã, vậy nha. Hey, sau khoảng 1 tiếng đồng hồ chạy từ phía dưới kia lên trên này thì mình đã đến được Trang Trại Cừu rồi. Phía sau mình là mấy em cừu đang chạy tưng tưng ngoài kia kìa. Và phía trước mặt mình là cái con đường đi bộ dành cho khách người ta đi để người ta nhìn ra ngoài kia ngắm cảnh. Đường đi từ dưới đó lên đây thích lắm nha. Kiểu giống như là mình sẽ cảm thấy nhiệt độ càng ngày càng lạnh dần á. Ôi, chiếc xe tải nhiệt độ nó sẽ càng ngày càng lạnh dần. Và ở trên đây nó cảm giác giống như mình đang đứng ở Đà Lạt vậy đó. Đang là kiểu mùa nắng nhưng mà vẫn rất là mát. Nhưng mà tầm mùa đông ở trên đây thì sẽ rất là lạnh nha. Nên bạn nào mà đi lên đây vào tầm những tháng mùa đông hoặc mùa xuân thì nhớ mang theo áo ấm. Bây giờ mình sẽ vào trong kia để mà ngắm nhìn mấy em cừu đã. Yeah. Mình sẽ đi qua đường, qua cái làng này. Ở trên đây á, khoảng tầm 1 tháng nữa thì mấy cây phong á, nó sẽ đổi lá từ màu xanh sang màu đỏ rất là đẹp. Bây giờ thì một số cây nó bắt đầu nó chuyển sang màu vàng rồi. Ở phía trước có một cái khu ăn uống thì mọi người vào đây có thể ghé vào đây ăn uống. Nhưng mình sẽ không ăn đâu, mình chỉ đi ngắm cừu trước đã. Khi nào đói bụng thì mình mới ra đây ăn. Ở đây có một cái quầy bán mật ong. Và mình thấy có mấy con ong ở ngoài này luôn. Wow, họ trưng. Ở đây có tới 10 mấy 20 cái kèo ong. Và họ trưng bày những cái kèo ong như vậy. Và ở trong kia họ lại bán mật ong. Một cách làm rất là hay. Wow, nhiều ong lắm. Chú này đang bắt ong để mà ngâm rượu. Không biết nó có chích mình không. Wow, ong bò vẽ hay ong gì á, bự lắm. Và chú bắt để mà chú bỏ vào đây ngâm rượu nè. Hay ha, trưng bày mấy kẹo ong như vậy, xong rồi bán mật ong. Một cách làm rất là thu hút sự chú ý. Mình đi ngang mình thấy ong mình sẽ nhìn vào ngay lập tức. Mình sẽ mua vé ở đây. Vé cho người lớn là 200 đồng cho ngày lễ. Và ngày thường là 160 đồng. Vé cho nhóm 30 người hoặc là sinh viên sẽ rẻ hơn. Khi vào trong này mình sẽ có một cái mộc ở đây. Mình sẽ tự đóng cái mộc vào trong tay của mình. Và mình sẽ được quyền tự do đi lại trong khu này mà không cần phải cầm theo cái vé nữa. Yeah, mình đã có một em cừu trên tay. Rồi, bây giờ sẽ vào tham quan. Trời ơi, sao mấy con cừu này nó ốm teo vậy? Không phải nó ốm đâu, tại vì nó vừa mới bị cạo lông rồi. Mọi người có thể thấy trên lưng nó còn cái vết cạo luôn nè. Con này nó mới mọc lông ra được một xíu nè. Ôi tội quá, con quỷ này bị cạo lông rồi. Đấy. Mấy em đang nhẫn nhơ nhai cỏ. Coi con này nó tròn chưa nè. Mỗi con đều được bấm số ngay tay hết. Ôi, nó rất là gan luôn á, nó không có sợ người. Thôi, đi lên trên kia. Hôm nay trời nắng đẹp quá. Có rất nhiều người đến đây để mà tham quan cũng như là chụp ảnh. Hôm nay là ngày trong tuần cho nên sẽ không có đông như mọi ngày. Vào ngày lễ hoặc là dịp cuối tuần á, đông người lắm. Dễ thương quá. Đồ cừu dễ dãi. Kêu một phát là lại. Mấy con này còn nhỏ. Có mấy con kia lông nó đen xì lì luôn. Đây. Con này có một bộ lông đen thùi lùi như con gấu. Ở đằng kia có một cái khu cho mọi người có thể đứng nhìn người ta
Cạo lông cừu. Nghe có vẻ man rợ quá ha. Chào em. Đừng có nhai mấy ảnh của tao nha. Ôi con này tóc đẹp trai quá. Nhìn cái gì? Bê bê bê. Bê. Đồ xàm. Tao đi lợi chỗ này chơi vui hơn. Đưa đồ ăn đây cho ta. Ôi con cừu đó chạy vào nó ăn đồ ăn của người ta. Mau lên, không ta ăn thịt bây giờ. Bạn nó đang để đồ ăn của nó. Ở đây người ta có bán những cái hộp thức ăn nhỏ nhỏ để cho tụi cừu ăn, để dụ tụi nó tới chụp hình. Mọi người có thể thấy ở đây á, người ta xây rất là nhiều cái kiểu kiến trúc của châu Âu. Và khí hậu ở đây nó cũng sẽ mát và lạnh giống như châu Âu vậy đó. Cho nên đây là một cái nơi mà bạn nào mà thích cái kiểu không khí lạnh lạnh mát mát, hay là thích kiểu núi rừng thiên nhiên như vậy thì là một nơi rất là thích hợp để mà đến chơi. Anh chào em cho anh chụp hình chung nha. Anh hứa anh chỉ chụp hình thôi chứ anh không làm gì em đâu. Anh nói thiệt luôn đó. Thiệt mà. Nè, anh cho em ăn cỏ nè. Miêu miêu. Sao toàn mấy con ốm ốm nó lại chỗ mình không vậy trời? Sao mấy con mập nó không bao giờ lại vậy? Ở đây có cái máy bán đồ ăn cho mấy mẹ cừu nè, 10 đồng một bịch. Mình sẽ mua. Yeah, thêm một gói nữa. 2, 3. Đấy, mấy em không chịu chơi với anh sẽ dùng thủ đoạn đồ ăn để mà dụ các em đến. Đồ mấy con cừu ham ăn, sống vì vật chất. Tại sao không vì tình cảm? Tao dùng tình cảm để thu phục tụi bay thì tụi bay không chịu. Tụi bay đòi phải có đồ ăn tụi bay mới chịu lợi. Này, đồ ăn này mà tao không cho mày đâu. Tao sẽ lên tìm con mập hơn. Sau khi mình mua được đồ ăn trong tay thì mình cảm thấy mình thật là có quyền lực với mấy con cừu này. Đó, thơm không? Thơm không? Cho anh chụp hình chung một cái rồi anh cho anh ha. Đồ mấy con cừu vật chất. Đây một con nữa nè. Các bạn có thấy chưa? Bộ mặt thật của mấy con cừu này chỉ tỏ vẻ ngây thơ đâu, nhưng thật sự tụi nó rất là vật chất. Tụi nó chỉ đến với những người nào có đồ ăn cho tụi nó thôi. Mọi người có thể thấy ở khúc này có mấy cây phong nó chuyển sang lá màu vàng rồi nè. Nó rụng đầy ở phía dưới. Có vẻ như nó bị sâu mấy bạn ơi, chứ không phải là do mùa thu. Nó bị sâu. Ôi. Đó là thung lũng cừu ở phía bên dưới, mình đang đi bộ lên phía trên này. Còn xung quanh đây có rất nhiều đặc sản như gà nè, mấy con cá tầm nè, cá suối nè, măng tre, măng trúc nè. Một số loại gà nướng trên đây cũng rất là ngon. Và một số loại tôm sông, tôm suối nữa.
Rất nhiều đặc sản miền núi trên này, trái cây, rau trên này cũng rất là ngon nữa. Để nha, chờ một xíu mình lên đó mình ăn rồi mình sẽ chia sẻ lại với mọi người. Tạm biệt mấy em cừu ham ăn. Tiếp theo đây Khoa sẽ dẫn mọi người đi tham quan một nơi rất đặc biệt, một trong những cung đường đẹp nhất Đài Loan. Và điểm đến của cung đường này chính là đỉnh Wu Linh cao 3.275m, cao hơn cả đỉnh Phan Xi Păng tới 132m luôn. Một trong những địa điểm mà mình vô cùng hào hứng khi mà đến Đài Loan. Mọi người có thấy mây nó bay cuộn cuộn lên trên không? Ở dưới đây là một cái thung lũng này. Wow, mình đang đi xuyên vào trong mây. Hồi xưa khi mà mình tình cờ nhìn được một bức hình mà một cái người đạp xe đạp đi ngang cái cung đường mà người ta chụp lại á, thì mình nói trời ơi đẹp quá, cỡ nào mình qua Đài Loan mình nhất định dành thời gian để mà đi qua tham quan cái cung đường này. Sáng nay khi mà mình xem dự báo thời tiết thì trời rất là đẹp, nắng ráo nè. Và mình tin chắc rằng hôm nay mình sẽ được ngắm đỉnh Wu Linh y như mình hằng mong ước. Mọi người chờ một xíu nha, mình sẽ dẫn mọi người cùng đi đến đỉnh Wu Linh và ngắm cảnh bây giờ đây. Ôi càng ngày nó càng đập luôn á. Tầm nhìn xa hơn 10 cây chuối. Rồi xong phim kẹt đường rồi. Mình đang trên đường đi qua cái đoạn đường đèo đẹp nhất nhì ở Đài Loan. Nhưng mà các bạn có thấy mình nghẹt mũi luôn không? Ở đây rất là lạnh, tầm khoảng 11-12 độ C thôi. Mây mù giăng kín khắp đường đi. Tầm nhìn xa trên 10 cây chuối luôn. Mình không thấy đường đi được luôn á. Và bị cống hết cả tay nên mình đang dừng lại một xíu cho đỡ cống rồi sẽ đi tiếp. Vì hồi sáng mình mặc áo không có được ấm lắm cho nên chạy lên đây hơi bị lạnh. Bây giờ thì mình sẽ tập trung chạy tiếp vào cái hướng đèo bên đây. Hy vọng là qua bên kia thì nắng sẽ đẹp hơn và sẽ đỡ mưa hơn. Đây mọi người thấy có chiếc xe hơi tới kìa, mà cái đèn người ta đã bật rồi nhưng mà vẫn kiểu lờ mờ. Vậy nha, bây giờ đi tiếp đây. Phía bên đây là vực nè, thấy một màu trắng xóa của mây thôi. Ai bảo đi vào trong mây là sướng đâu. Mọi người ơi, mình đã đến được đỉnh Wu Linh rồi. Ở đây là cao 3.275m. Và mọi người có thể nhìn thấy này, xung quanh chỉ toàn mây và sương mù. Bây giờ nhiệt độ chắc tầm khoảng 11 độ. Đó là không thể tưởng tượng được. Ở đây có mấy người họ mang theo đồ để mà cắm trại, đi xe đạp, trekking. Và có mấy bạn đi xe máy tới đây nữa. Mình sẽ đi bộ lên trên đó thử. Chắc chắn là không nhìn được cảnh rồi. Thật sự ở đây á, lúc mà ngày nắng á, cảnh rất là đẹp. Đẹp một cách mà mình nói thật, khi mà nhìn thấy cái tấm hình ở đây á, là mình nghĩ mình qua Đài Loan mình sẽ qua đây một lần. Nhưng mà không ngờ ông trời lại đối xử với mình như vậy. Mình qua đây ngay một ngày không có một giọt nắng luôn. Mình sẽ đi lên trên đỉnh này. Đừng mà từ sao lại đối xử với mình như vậy. Có mấy cái cây rêu, cây rong. Đi xe hết 45 phút ra đây. Ở đây có một cái bảng này, chỗ mình đang đứng là 3.275m. Nhìn ra được mấy cái đỉnh 3.000 mấy mét nữa nè. Các bạn có nhìn thấy được gì không? Chỉ một màu trắng xóa. Phía sau lưng mình là cột mốc Wu Linh 3.275m. Thật ra là lúc mà mình xem được cái tấm hình ở nơi này á, đây là một cái cung đường gọi là đẹp nhất nhì ở Đài Loan. Cho nên khi mà nhìn thấy tấm hình đó là mình hôm nào qua Đài Loan chắc chắn mình phải qua ở đây một lần. Nhưng mà không ngờ hôm nay khi mà mình đi á, thì xung quanh các bạn có thể thấy là chả có thấy được gì cả, chỉ toàn mây một màu trắng xóa thôi. Thành ra là coi như là mình không có duyên với nơi này rồi. Mình nghĩ chắc là mình sẽ quay lại đây một ngày khác. Ở phía sau lưng mình cũng rất là nhiều người đến đây, nhưng mà họ đến và họ cũng chỉ chụp với cái cột mốc này thôi, chả có cảnh gì nữa để chụp. Mình sẽ để cái tấm hình mà mình thấy hôm bữa lên trên đây. Các bạn hãy nhìn đi, rồi so sánh với mình nó đẹp cỡ nào và bây giờ thực tế nó như thế nào. Đấy, thấy chưa, rất là đẹp, không thể nào tưởng tượng được.
Thôi bây giờ mình sẽ tranh thủ đi xuống ngược trở lại để kiếm cái gì đó ăn tiếp và tham quan vòng vòng khu này, hy vọng còn kịp. Từ đây chạy về phía dưới kia mất khoảng 45 phút nữa. Vậy nha. Bây giờ thì mây bắt đầu xuống rồi. Mình đang đứng trước một cửa hiệu rất là dễ thương của cô chú ở trong, và mình sẽ vào đó để kiếm gì đó ăn. Khá là đói bụng rồi. Ở phía trước cửa hiệu các bạn có thể thấy có để hình hai cô thôn nữ mặc váy hoa. Ôi, mình thấy trước nhà cô có bán một ít táo. Lát nữa mình sẽ mua vài ký về nhà. Táo này là kiểu táo nhà trồng. Đã không? Nhìn nó nám nám nè, thơm quá. Đã quá. Mình sẽ vào trong nha. Dạ, xin. Trong đây có một cái bức tường mà chị chủ quán chỉ dán rất là nhiều hình ảnh các dân tộc ở Đài Loan. Bên đây và bên đó nữa. Ở đây có cái nón lá giống Việt Nam đây chưa? Bây giờ mình đang rất là lạnh. Mặc dù vào trong nhà rồi nhưng mà cởi cái áo khoác ra nhưng mà vẫn thấy lạnh, thiệt là lạnh. Ở phía sau này chỉ có cái bếp nên nó cũng hơi ấm hơn một xíu. Ở đây thì thường mọi người sẽ đến sẽ kêu một cái thố canh mà kiểu canh gà hầm với đương quy theo kiểu Vân Nam á, rất là nổi tiếng ở đây. Ở nơi đối diện bên kia có một quán chuyên bán gà quay rất là ngon nữa. Để có thể tí xíu nữa nếu mà mình còn bụng mình có thể qua đó mình sẽ ăn gà quay. Thôi bây giờ mình sẽ giới thiệu mọi người cái mâm cơm của mình nè. Mình kêu ở đây là cái phần 800 đồng. 800 đồng sẽ gồm có khoảng 4 món ăn cho 2 tới 3 người ăn. Thì các bạn sẽ thấy món này là món gần như là khai vị, tại vì nó sẽ có vị chua chua. Thịt heo xào với một ít cải chua, ở trên thì có hành lá và rau thơm, rất là thơm nha. Cải chua, thịt heo sắc nhuyễn, thơm thơm. Chứ anh chủ quán vừa mới đi ngang qua. Mình sẽ ăn cái này với một xíu cơm nha. Rất là ngon, mùi rất là hấp dẫn, cái mùi cải chua lên men khi mà xào lên á, cộng với cái mùi hành ngò trong đây nữa. Mình đặc biệt thích hương vị, cái cách nêm nếm của người ở trên đây á. Tại vì cái vị nó thanh đạm hơn. Nó có chua, có mặn, có ngọt, có nhiều gia vị nữa. Cái món này nó khá chua, kiểu chua chua kích thích vị giác. Khi mà ăn vào là mình lại cảm giác là kiểu giống như dịch vị nó sẽ tiết ra và dễ mà ăn những cái món sau ngon hơn. Cải chua rất là giòn. Mình vẫn còn đang lạnh run nè, mình vừa ăn vừa run nè. Ngon quá. Trong đây xào á, họ có bỏ vào một xíu tỏi, rất là thơm. Và cái món này rất là quen thuộc với người Việt mình. Người Việt mình cũng hay xào cải chua với lại thịt bò hoặc là thịt heo. Món này rất là ngon, mình thấy rất là quen thuộc và dễ ăn. Món tiếp theo mình sẽ giới thiệu mọi người là món gà. Gà ở đây hình như đã được chiên sơ qua rồi, rất giòn nha. Mình có thể kêu được nghe cái tiếng lớp rớt. Họ đã lăn qua một lớp bột mỏng, chiên giòn lên và chan một cái loại sốt đặc biệt. Sốt này khá là chua, giống như là giấm luôn vậy đó. Họ ngâm từ một cái loại hạt gia vị rất là nổi tiếng ở Đài Loan cũng như là Trung Quốc. Đó là hạt xuyên tiêu. Xuyên tiêu hay còn gọi là hoa tiêu. Thật ra ở Việt Nam mình thì cũng có một cái loại hạt cũng thuộc cái nhóm gia vị xuyên tiêu này, đó là mắc khén. Mắc khén và xuyên tiêu thì tụi nó khác loài nhưng mà nó cùng một cái chi với nhau trong cái danh pháp khoa học. Cho nên người Trung Quốc thì họ coi rất là nhiều cái loại cây trong cái nhóm xuyên tiêu đó có thể dùng làm gia vị được. Có những cái loại hạt nó từ những cái cây thân cây leo cũng có, và có những cái cây kiểu thân gỗ nó cũng cho ra cái loại hạt này. Cái vị tê the đầu lưỡi chính là cái vị đặc trưng của cái nhóm xuyên tiêu và cái hoa tiêu này. Mình sẽ ăn một miếng thịt gà nha. Trong sốt này cũng có một ít tỏi. Nãy giờ hai món nào cũng có vị chua hết. Cái gà được chiên bên ngoài rất là giòn. Thịt ở trong vẫn còn mềm và ẩm, có cái vị the the, nồng nồng nhẹ. Mình nghĩ cái gà này cần thêm một cái sốt gì đó chấm sẽ ngon hơn. Tại vì cái phần sốt mà họ rưới lên trên gà này nó hơi chua quá.
để có một cái sốt gì nó hơi mặn mặn một xíu để nó cân bằng lại cái vị chua thì nó sẽ ngon hơn. Nhưng mà không sao, cái gà này cũng rất là ngon rồi. Cái da và cái vỏ bên ngoài rất là giòn xốp, thịt ở trong vẫn còn mềm và kiểu còn mọng nước á. Đặc biệt là cái vị chua trong đây nó khiến cho mình kiểu rất là kích thích vị giác mà muốn ăn ngay món chính luôn á. Hai món này đều rất là chua. Mình có kêu cái phần rau tổ điểu hoặc là cái rau mà đọt chọi á, nhưng mà hôm nay quán không có bán cái rau đó. Quán bảo là rau đó tùy theo mùa thôi. Không sao, rau cải này cũng là một trong những cái món rất là ngon ở đây rồi. Rau cải ở đây khác rau cải ở Việt Nam mình nhiều lắm nha. Tại vì nó giòn, nó ngọt và nó ít hăng hơn rất là nhiều. Có thể là do cái giống cải khác, hoặc là do cái đất thổ nhưỡng ở đây, hoặc là do cái cách canh tác khác. Họ xào rất là thơm tỏi. Đặc biệt đồ ăn ở trên đây so với ở Đài Trung hay Đài Bắc thì ít dầu mỡ hơn hẳn và cũng nhiều rau xanh hơn. Cho nên mình rất thích đi Đài Loan, mình rất thích lên đây ăn cơm. Ăn cơm hay là mình lên đây ăn cái món gì cũng vậy. Rau rất là ngon và trái cây trên này cũng ngon. Ở ngoài kia có bán một ít táo. Lát nữa mình sẽ mua táo mang về. Dọc đường mình còn thấy có rất là nhiều mấy cái trái cây dại nha. Hồi nãy có cái trái đèn lồng gì đó. Lát nữa mình về mình sẽ ghé ngang mình hái ăn thử. Trái đó rất là ngon. Bây giờ là tới món chính rồi. Nãy giờ háo hức để ăn món này. Súp gà hầm với lại đương quy theo kiểu Vân Nam. Ở trong đây các bạn thấy toàn là đùi gà thôi. Mình sẽ múc một muỗng canh đùi gà. Đây là cái phần thân của cây đương quy nè, một trong những vị thuốc bắc. Trong đây còn có một xíu gừng, rễ của cây đương quy. Cây đương quy thì rất là tốt cho sức khỏe, bổ máu này, bổ tốt cho gan này, tốt cho tụy này, kiểu suy nhược cơ thể mình có thể dùng. Một loại thuốc mà hầu như là rất được sử dụng phổ biến ở trong các cái vị thuốc bắc. Và cái mùi canh rất là thơm mùi đương quy. Trong đây thì hầu như chỉ toàn đùi gà thôi. Thơm thiệt đó. Anh chủ quán bảo là ở đây có cái loại lá đương quy bằm nhuyễn ra để rán với trứng, chiên với trứng. Dạ. Anh đi nhổ nguyên cái cây đương quy vô cho mình xem. Rất dễ thương nha. Đây là cái phần lá sẽ được bằm nhuyễn ra để chiên với trứng, còn cái củ này thì để nấu với lại cái đùi gà lúc nãy. Đây là phần đương quy anh đã bằm nhuyễn phần lá ra để mà chiên với trứng. Mình sẽ ăn canh theo kiểu người Việt Nam, là mình sẽ chan canh vào trong cơm luôn. Thiệt ra đúng ra là canh theo kiểu người miền Nam mới đúng. Tại vì có một số vùng miền khác ở Việt Nam mình sẽ không ăn canh kiểu vậy. Mùi đương quy rất là thơm. Có vị the the của gừng trong này nữa. Cái súp này rất là thanh luôn á. Cái súp này nó có hơi thoang thoảng mùi hút bắc, nhưng mà nó lại rất là thanh. Và nó có cái vị ngọt nhẹ đọng ngay cổ. Đang lạnh mà ăn cái súp nóng như vậy vào rất là thích. Mình có một cái đùi gà ở đây. Đây là một cái giống gà riêng của Đài Loan, nó khá là lớn. Thịt của nó sẽ không có chắc bằng gà ta ở Việt Nam mình. Nhưng mà so với gà công nghiệp hay là gà ở bên Mỹ hay những nước phát triển khác á, thì thịt nó vẫn chắc hơn rất nhiều. Trong cái súp này mình thấy chủ quán chỉ để toàn là đùi thôi. Cái phần gân và sụn ở trên này nha, giòn giòn rất là thích. Đùi gà khi mà cắn vào nó có thêm cái phần da béo béo nữa. Súp ngon quá. Bây giờ mình sẽ tập trung ăn tiếp cái bữa ăn của mình đây. Sau mình sẽ đi tham quan xung quanh đây, đi hái mấy trái cây dại cũng như là xin vào vườn của người dân ở xung quanh đây để vào tham quan trái cây. Vậy nha. Giờ chờ mình xíu mình ăn tiếp đây. Mình sẽ mua một ít táo của chị ở đây. Thơm quá. Ở đây hình như là loại xịn nhất nè. Còn đây là trái hơi nhỏ nè, trái này vừa vừa nè. Thôi mua trái vừa vừa là được rồi. Đấy, táo ngon quá. Lát nữa tối về lại khách sạn rồi sẽ ngồi ăn. Quán
200. 1, 2. Ah, Yes. Yes. Thank you. thank you. Dạ. 200 đồng cho. Đó, chỉ cho thêm một trái. Thank you. Thank you, see you. Bye bye. Dạ. Bye bye. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.